Có một vị thủy thần sở hữu quyền năng kinh hoàng đến mức, khi bị đánh bại trong cuộc chiến giành ngôi vị thiên hạ, đã dùng chính cơn phẫn nộ của mình để đâm sập trụ trời, làm nghiêng cán cân vũ trụ, và nhấn chìm thế gian trong một trận đại hồng thủy không lối thoát. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những câu chuyện vĩ đại nhất của nhân loại. Hôm nay, mình sẽ cùng các bạn đi sâu vào một trong những truyền thuyết bi tráng và đầy sức hủy diệt nhất của phương Đông, cuộc chiến giữa Viêm Đế và Cộng Công. Một cuộc đối đầu không chỉ định hình lại quyền lực, mà còn định hình lại chính diện mạo của trời đất, khởi nguồn từ một kỷ nguyên vàng son. Trước khi những ngọn sóng thần nhấn chìm mọi thứ, thế giới đã trải qua thời đại của Viêm Đế, một trong tam hoàng vĩ đại. Vị thiên hoàng này không chỉ mang lửa đến cho nhân loại, mà còn là người cha của nông nghiệp, y học và sự giao thương. Dưới sự cai trị sáng suốt của ông, con người thoát khỏi cảnh săn bắt hái lượm hoang dã, bắt đầu biết trồng trọt, sáng tạo đồ gốm, chữa bệnh bằng trăm loại thảo dược quý, và khai sinh nên những chợ búa đầu tiên. Một trật tự mới, một nền văn minh sơ khai đã được hình thành, mang đến sự ổn định, tri thức và phồn thịnh chưa từng có. Thật khó để tưởng tượng một thế giới hỗn mang đã chuyển mình như thế nào dưới bàn tay của một vị vua như Viêm Đế. Những thành tựu ông kiến tạo không chỉ là công trình vật chất, mà còn là nền móng cho mọi triết lý về trật tự sau này. Nhưng liệu nền tảng vững chắc đến đâu, có đủ sức chống đỡ trước cơn cuồng nộ từ sâu thẳm lòng đất và biển cả? Nhưng ngay cả trong thế giới đang dần ổn định, nơi nền văn minh sơ khai của Viêm Đế đang bén rễ, một sức mạnh nguyên thủy, hoang dã và không thể thuần hóa vẫn âm ỉ chờ đợi thời cơ để bùng nổ. Đó chính là Cộng Công, vị thủy thần hùng mạnh, với hình hài đầu người thân rắn cuồn cuộn và mái tóc đỏ rực như ngọn lửa phẫn nộ. Trong tay hắn là quyền năng tuyệt đối để chế ngự mọi nguồn nước. Hắn có thể triệu hồi những trận lũ lụt nhấn chìm ngàn dặm, tạo ra xoáy nước khổng lồ nuốt chửng mọi thứ, hay sai khiến những con sóng thần cao ngất nhấn chìm các lục địa. Cộng Công không chỉ là hiện thân của thiên tai và sự hủy diệt, mà còn là biểu tượng cho sự hỗn loạn bản năng, bạo ngược và một tham vọng vô độ. Hắn không chấp nhận bất kỳ quyền uy nào khác ngoài chính mình, khao khát lật đổ mọi trật tự đã được thiết lập, mọi nền móng mà Viêm Đế và các vị đế vương khác đã dày công xây dựng. Hắn muốn tất cả phải quỳ phục. Sự trỗi dậy của Cộng Công không đơn thuần là cuộc nổi loạn của một cá nhân. Đó là một cuộc va chạm dữ dội giữa hai triết lý sống, một bên là kiến tạo, bên còn lại là bản năng hủy diệt. Nó minh chứng rằng ngay cả trong những buổi bình minh của văn minh, mầm mống hỗn loạn vẫn luôn hiện hữu, chờ trực để càn quét. Truyền thuyết kể rằng, Cộng Công đã nhiều lần nổi dậy, khao khát chiếm đoạt ngôi vị thiên đế. Lần cuối cùng, hắn thách thức Chuyên Húc cháu của hoàng đế, một vị đế vương thuộc dòng dõi nối tiếp và củng cố trật tự mà Viêm Đế cùng các vị vua khai sáng đã dày công kiến tạo. Đây không chỉ là một trận chiến cá nhân, đây là sự thách thức ghê gớm đối với toàn bộ nền tảng vũ trụ và hệ thống quyền lực đã được thiết lập. Cộng Công không chỉ muốn giành ngai vàng, hắn khao khát phá vỡ mọi quy tắc, mọi nền tảng văn minh đang hình thành, để thay thế bằng sự hỗn loạn theo ý mình. Hắn là một thế lực nguyên thủy, hoang dã, không thể bị khuất phục, luôn tìm cách lật đổ quyền uy để khẳng định vị thế tối cao, không thể chia sẻ của chính mình. Mình nhận ra, đây không chỉ là câu chuyện về một kẻ nổi loạn. Nó còn là ẩn dụ hùng hồn cho sự giằng xé giữa bản năng hoang dã và khát vọng kiểm soát của con người. Liệu trật tự Viêm Đế đã tạo dựng có đủ sức chống chọi trước một thế lực nguyên thủy như vậy? Câu trả lời sẽ định đoạt số phận của cả thế gian. Trận chiến cuối cùng đã nổ ra, một cuộc thư hùng định mệnh giữa trật tự và hỗn loạn. Nó rung chuyển cả những nền móng vũ trụ. Cộng Công, vị thủy thần cuồng nộ, dẫn theo quân đội của những linh hồn nước và quái vật biển sâu, tràn lên như thác lũ, tiến đánh các vị đế vương cùng liên minh của họ. Tiếng gầm của thủy thần vang vọng khắp trời đất, xé toạc mây trời. Những cơn sóng thần cao như núi ầm ầm ập xuống, nhấn chìm mọi thành quả văn minh, mọi dấu vết của kỷ nguyên khai sáng. Quái vật biển sâu trỗi dậy từ vực thẳm, gầm gừ nuốt chửng đất đai. Dòng nước cuồn cuộn như muốn xé toạc cả thế giới. Nhưng các vị thần, những người kế thừa di sản của Viêm Đế, đã chiến đấu với ý chí kiên cường để bảo vệ nền móng của thế giới. Sức mạnh của lửa, của đất, của ý chí đã đối đầu trực diện với cơn thịnh nộ của nước. Cuộc chiến kéo dài không dứt, bầu trời nứt toác, mặt đất rung chuyển, địa chấn lay động mọi sơn hà. Sau những cuộc đối đầu long trời lở đất, với sự liên minh không thể lay chuyển của các vị thần và anh hùng, Cộng Công cuối cùng đã bị đánh bại. Tham vọng ngai vàng của hắn tan thành mây khói, chìm vào biển cả hỗn loạn mà hắn từng triệu hồi. Thế nhưng, sự thất bại không phải là chấm dứt, trái lại, đó là sự khởi đầu cho một thảm họa lớn hơn, một hành động phá hoại mang tính vũ trụ xuất phát từ cơn phẫn uất tột cùng của kẻ kiêu ngạo khi bị đánh bại, điều mà không ai có thể lường trước được. Trong cơn uất hận và tuyệt vọng, thủy thần Cộng Công,
với bản chất cuồng bạo không thể khuất phục, đã không cam chịu số phận. Hắn thực hiện một hành động điên rồ nhất, một sự trả thù tột cùng. Dùng toàn bộ sức mạnh nguyên thủy và thân mình khổng lồ, hắn đâm sầm vào Bất Chu Sơn, ngọn núi thiêng vút cao, trụ cột chống đỡ vòm trời. Tiếng nổ long trời lở đất xé toang không gian, rung chuyển tận cùng Cửu Châu. Trụ trời sụp đổ, cấu trúc vũ trụ bị phá vỡ hoàn toàn. Bầu trời vốn cân bằng giờ đây nghiêng hẳn về phía tây bắc, khiến các vì sao dịch chuyển khỏi quỹ đạo vĩnh hằng. Mặt đất sụt lún mạnh mẽ về phía đông nam, tạo nên những khe nứt sâu thẳm. Rồi tai họa tột cùng ập đến, nước từ sông, từ biển, và thậm chí từ 9 tầng trời đổ xuống như thác lũ cuồng nộ, nhấn chìm mọi thung lũng, mọi ngọn đồi, biến toàn bộ thế gian thành một biển nước mênh mông, không còn một mảnh đất khô ráo nào để đứng vững. Một cảnh tượng kinh hoàng đến mức khó tin, phải không các bạn? Đây không chỉ là một trận lụt thông thường, mà là sự phá vỡ hoàn toàn cấu trúc vũ trụ, thay đổi vĩnh viễn diện mạo của thế giới. Mình tự hỏi, liệu hành động ấy của Cộng Công có phải là cơn trả thù tột cùng khi tham vọng bị dập tắt, hay chỉ là bản năng hủy diệt cố hữu của một thế lực nguyên thủy bùng phát khi không còn gì để mất? Trước cảnh tượng tan hoang tột độ sau cơn thịnh nộ của thủy thần Cộng Công, khi trời đất nghiêng lệch, biển nước nhấn chìm vạn vật, một vị nữ thần vĩ đại đã xuất hiện, Nữ Oa. Với lòng từ bi vô hạn, bà đã nung luyện những khối đá ngũ sắc để vá lại bầu trời rách nát, và chặt chân con rùa thần khổng lồ áo để làm 4 cây trụ chống đỡ tứ phương, giúp trời đất không còn nghiêng lệch. Nhưng biển nước vẫn còn đó, mênh mông và hung dữ. Phải mất nhiều thế hệ sau, một vị anh hùng tên là Đại Vũ mới xuất hiện. Bằng sự kiên trì phi thường và trí tuệ mẫn tiệt, ông đã dành 13 năm trời ròng rã, không quản gian khổ, để khơi thông dòng chảy, đào đắp kênh mương, dẫn dòng lũ dữ ra biển lớn. Đại Vũ đã cứu vãn nhân loại khỏi trận đại hồng thủy. Chính từ đống đổ nát của sự hủy diệt do Cộng Công gây ra, ý chí kiên cường và tinh thần hợp tác để tái thiết đã trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Sự phục hồi này không chỉ là một hành trình vật lý. Đó là bài học sâu sắc nhất về khả năng chịu đựng và sáng tạo của con người. Cuộc chiến giữa Viêm Đế và Cộng Công không chỉ là một bi kịch sử thi, mà còn là một bản anh hùng ca bất diệt, đã để lại những dấu ấn không thể phai mờ trong tâm thức người Á Đông. Viêm Đế, vị thiên hoàng khai sáng, vĩnh viễn trở thành biểu tượng cho trí tuệ, cho lòng kiên trì không ngừng để kiến tạo nên trật tự và nền văn minh. Ngược lại, Cộng Công, vị thủy thần cuồng nộ, mãi là lời cảnh tỉnh mạnh mẽ về sức mạnh tàn phá khủng khiếp của tự nhiên khi nó nổi loạn, cùng hậu quả khôn lường của tham vọng vô độ bị dồn nén. Từ sự sụp đổ của Bất Chu Sơn đến trận đại hồng thủy, câu chuyện này đã định hình sâu sắc quan niệm của người xưa về vũ trụ, về sự cân bằng mong manh giữa trời và đất. Năng lực trị thủy không chỉ là kiểm soát dòng nước, mà là kiểm soát những yếu tố hỗn loạn, từ thiên tai đến bản chất con người đã thăng hoa thành một triết lý cai trị. Một nền tảng tư tưởng đã thấm sâu vào văn hóa phương Đông, từ đạo Nho đến đạo giáo, nhấn mạnh sự hài hòa giữa con người và tự nhiên, cùng tầm quan trọng của sự kiểm soát nội tại. Truyền thuyết này không chỉ giải thích thế giới, nó còn kiến tạo một khuôn mẫu cho các nhà lãnh đạo về cách ứng phó với thách thức từ thiên nhiên và từ chính bản năng tham vọng của con người. Từ ngọn lửa khai sáng của Viêm Đế, thắp lên buổi bình minh của văn minh, đến cơn cuồng nộ hủy diệt của thủy thần Cộng Công, nhấn chìm thế gian trong biển nước mênh mông. Rồi đến sự tái tạo kỳ vĩ của Nữ Oa vá trời, Đại Vũ trị thủy. Toàn bộ câu chuyện là lời nhắc nhở vĩnh cửu rằng, ngay cả trong những thời khắc đen tối nhất của hỗn loạn và tàn phá, vẫn luôn tồn tại hy vọng và khả năng để kiến tạo lại một thế giới tốt đẹp hơn. Sử thi vĩ đại này, xuyên suốt thời gian, vẫn vang vọng những bài học sâu sắc về cuộc đối đầu không ngừng nghỉ giữa trật tự và hỗn loạn. Vậy, cuộc chiến giữa Viêm Đế và Cộng Công đã để lại cho bạn suy nghĩ gì? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn ở phần bình luận bên dưới. Nếu bạn thấy những câu chuyện sử thi như thế này có giá trị, đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ video này và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá huyền thoại tiếp theo cùng mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.